Mọi người lập tức trở về phòng ngủ khóa cửa phòng ngủ. Cháy điện hành lang. Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, nhân viên đang sửa chữa. 11 giờ tối. Hướng dẫn viên đột nhiên ở trong nhóm WeChat. Tôi không hiểu, sửa chữa mạch điện tại sao phải khóa cửa, hơn nữa ký túc xá rõ ràng có điện. 2 phút nữa, bạn thân tin nhắn riêng cho tôi, có một tên điên đáng sợ. Vào ký túc xá, đừng mở cửa. Tôi tưởng bạn thân đang đùa. Nhị đàn trên giường liền nói, mau đi khóa cửa lại. Bạn trai tôi nói, có một kẻ sát nhân vào ký túc xá. Tôi hoảng sợ, nhị cẩu là ông chủ ký túc xá. Bạn trai em sống ở tòa nhà bên cạnh. Nhị cẩu không bao giờ nói đùa, thật sự có sát nhân. Tôi vội chạy ra cửa, đang chuẩn bị khóa, tạm dừng một chút, nhưng Tiểu Hàm vẫn chưa về phải không? Chờ cô ta quay lại rồi mới khóa cửa trước, đợi Tiểu Hàm trở về, chúng tôi sẽ mở lại. Sau khi khóa cửa, tôi sẽ đứng bên cửa. Khi Tiểu Hàm trở về, tôi có thể mở cửa trước. Đồng thời, nhị cẩu ở trong nhóm ký túc xá. Tiểu Hàm, bạn ở đâu? Đừng lấy quần áo nữa, quay lại đây. Tôi ổn, quần áo đã sẵn sàng. Tôi thấy 2 người đàn ông ở góc hành lang, mang theo túi xách, cầm cờ lê. Chắc là nhân viên sửa chữa mà nhân viên nói. Tôi cũng nghe tin có kẻ phạm tội. Tôi hơi sợ. May mà họ không thấy tôi. Tôi sẽ đi đường vòng và quay lại cầu thang phía bên kia. Chờ đã, tôi nghĩ tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của họ. Tin nhắn của Tiểu Hàm đã được đánh một nửa. Dừng lại. Ngay sau đó chúng tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập. Nguồn âm thanh là góc hành lang nơi Tiểu Hàm đang ở. Tiểu Hàm bị phát hiện rồi. Nếu là nhân viên bảo trì, không có lý do gì để đuổi theo Tiểu Hàm. Bình tĩnh trước. Trước tiên tôi sẽ nói chuyện riêng với nhân viên để hỏi tình hình. Người hướng dẫn không nói sự thật trong nhóm, chắc là sợ mọi người hoảng sợ. Đau khổ chờ đợi 2 phút. Nhị cẩu nói, người hướng dẫn bảo chúng tôi đừng lo lắng, chuyện sát nhân là tin đồn. Thực sự đang sửa chữa mạch điện, tôi nghi ngờ câu trả lời đó. Ngay sau đó nhóm ký túc xá bật lên tin nhắn mới. Làm tôi sợ, vừa rồi thật sự là thợ sửa chữa. Họ đuổi theo tôi vì sợ tôi đi vào khu vực nguy hiểm. Tôi sẽ quay lại ngay. Nhìn thấy câu trả lời của nhân viên và Tiểu Hàm, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Rất nhanh trong hành lang có tiếng bước chân. Rồi tiếng gõ cửa vang lên. Tôi nhìn vào cổng. Là trẻ con. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, một tiếng hét bất ngờ vang lên. Âm thanh lớn. Toàn bộ khuôn viên trường, hình như là từ tầng 1, tầng 2. Tin tức của nhóm lớp bùng nổ. Tình huống gì? Không phải sửa mạch điện sao? Chuyện gì vừa hét lên vậy? Nghe nói ký túc xá có sát nhân. Thật giả, chắc là âm thanh phát ra từ tầng 1 và tầng 2 rồi. Có bạn học nào gần đó nói về tình huống gì không? Tôi ở tầng 1. Nhưng tôi không biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi cũng không dám ra ngoài. Nhưng ngoài việc la hét, hình như tôi còn nghe thấy tiếng reo cắt. Chúa ơi, thật kinh khủng. Hãy gọi cảnh sát. Ngay lúc này, trong nhóm bị cấm phát biểu, nhân viên gửi tin tức mới nhất. Các bạn đừng hoảng sợ. Tin đồn là sự thật. Thật sự không có sự khác biệt. Kẻ điên đáng sợ vào ký túc xá. Bởi vì sợ mọi người hoảng sợ nguy hiểm, cho nên vừa rồi nói là sửa chữa mạch điện. Nhà trường đã báo cảnh sát. Các bạn nhất định phải khóa cửa ký túc xá. Đừng ai mở cửa. Giữ an toàn cho đến khi cảnh sát đến. Đừng mở cửa. Hãy bình tĩnh. Để ổn định cảm xúc của mọi người, nhóm lớp tối nay cầm nói. Cả lớp lại im lặng. Đang chuẩn bị mở cửa, tôi dừng lại. Tiếng gõ cửa trở nên dồn dập. Trong lòng tôi đầy những thắc mắc. Mạch điện không bị hỏng, vậy nhân viên bảo trì mà Tiểu Hàm nhìn thấy là ai? Hoặc là người ngoài khu? Người gửi tin nhắn trong phòng ngủ hoàn toàn không phải là trẻ em. Để chắc chắn, tôi lại nhìn vào kính cửa. Lần này tôi mới để ý, Tiểu Hàm mặc trên người không phải là hắn. Đồ bạn mặc khi ra ngoài, ánh sáng mờ, góc mặt của cô ấy bị kẹt bên cạnh ống kính, không nhìn rõ mặt. Tôi đột nhiên phát hiện, cánh tay của đối phương thô hơn Tiểu Hàm rất nhiều. Người này không phải là Tiểu Hàm. Thấy tôi chậm mở cửa, người này quay lưng bỏ đi. Tôi lập tức nhắn, tình huống nhìn thấy với nhị cẩu rồi. Nhị cẩu hít thở sâu, bình tĩnh phân tích. Chúng ta không nghe thấy tiếng hét của Tiểu Hàm, chắc là hắn không bị rớt. Cho dù là bị, cũng không nên không có âm thanh gì cả. Từ đối phương mặc quần áo của Tiểu Hàm và gửi tin nhắn trong nhóm để lừa, Tiểu Hàm hẳn là phản bội chúng ta, cùng ruột với sát nhân rồi. Hắn vừa muốn hại chúng ta, tôi không muốn tin.
Nhưng của nhị cầu phân tích đúng. Có lẽ Tiểu Hàm thật sự đã thỏa hiệp. Trong khi đó, điện thoại của tôi lại có tin nhắn riêng mới. Là tin của Tiểu Hàm. Khi tôi chạy trốn, điện thoại và quần áo đều rơi hết. Bây giờ đã mất hết rồi. Bạn nhất định phải cẩn thận. Bởi vì tôi vừa nhìn thấy khuôn mặt của người đó. Là bạn trai của nhị cẩu. Tôi đã liên lạc với người bên cạnh rồi. Lát nữa qua 603, bạn tìm cơ hội cũng đến đây. Tôi sẽ mở cửa, xem tin nhắn trong điện thoại. Da đầu tôi bắt đầu ngứa ran. Tiểu Hàm và nhị cẩu đều đang nói đối phương có vấn đề. Tôi nên tin ai? Nếu tôi thực sự đi 603, có thể có người đang chờ tôi ở hành lang. Nhị cẩu hình như nhìn thấy sắc mặt tôi không đúng, cười nói với tôi đừng sợ. Chúng ta chỉ cần khóa cửa lại, chờ cảnh sát đến là được. Kẻ xấu cuối cùng sẽ bị trừng phạt. Chăm sóc tốt cho chúng ta, chắc là không phạm tội với ai đâu. Có lẽ Tiểu Hàm chỉ là bị người xấu khống chế, làm tôi bối rối, chỉ là tôi nghĩ quá nhiều thôi. Tôi cười với nhị cẩu. Phải, kẻ xấu sẽ bị trừng phạt. Không biết tại sao, mặt nhị cẩu hơi lạ. Nhưng điều kỳ lạ này chỉ thoáng qua thôi. Tôi lại nghĩ quá nhiều phải không? Ngay lúc này, điện thoại của tôi lại kêu. Nhân viên lại tạo thêm một nhóm nữa, nhưng thiếu một vài người, chắc là bỏ sót rồi. Sau đó nhân viên đều ở trong nhóm. Tôi bị chúng khống chế. Trước đây tin nhắn cũng là họ gửi. Trước đây dùng thân phận của tôi để gửi tin nhắn. Chỉ cần nói với mọi người rằng trường đã gọi cảnh sát. Thực ra không có ai báo cảnh sát cả. Tôi nói chuyện sẽ bị phát hiện. Các bạn, gọi cảnh sát đi. Ngoài ra, những người không ở trong nhóm đều có vấn đề. Cẩn thận. Vài giây sau khi tin nhắn được gửi đi, trong nhóm rất yên tĩnh. Không có lệnh cấm trong nhóm, không ai nói chuyện. Dường như đang tiêu hóa thông tin này. Nhân viên bị bọn điên kia khống chế. Mạo hiểm gửi vừa rồi, trong thời gian này căn bản không có ai báo cảnh sát. Chẳng lẽ nói, có người ở trường đang âm mưu với bọn sát nhân đó. Lần đầu tiên tôi mở thành viên nhóm để xem thêm. Lúc này tôi mới phát hiện nhị cẩu không có trong nhóm. Nhị cẩu có vấn đề. Có lẽ người vừa rồi bên ngoài chính là bạn trai của nhị cẩu Lưu Bị. Tôi cố gắng hết sức để kiểm soát biểu cảm của mình, không để nhị cẩu phát hiện. Ngay lúc này, tòa nhà ký túc xá bị mất điện, ngay sau đó điện thoại mất sóng. Trái tim tôi bình tĩnh hơn một chút, như vậy của nhị cẩu sẽ không nhìn thấy sắc mặt tôi thay đổi nữa. Tôi chợt nghĩ, nếu như vậy thì không ai kịp báo cảnh sát. Không biết từ khi nào nhị cẩu xuống giường. Giọng điệu vẫn bình tĩnh và ấm áp, chắc là bọn điên đó. Đừng sợ, nếu đã báo cảnh sát rồi, chẳng bao lâu nữa chúng ta sẽ an toàn. Để nhị cẩu thư giãn cảnh giác. Tôi nói theo bên kia, cảm ơn nhị cẩu. Chúng ta sẽ vượt qua chuyện này. Trước khi mất điện, bạn đã nhìn chằm chằm vào điện thoại một lúc. Có tin tức gì khác không? Điện thoại cho tôi xem, tôi sẽ phân tích giúp bạn. Trong lòng tôi đột nhiên dừng lại. Nhị cẩu đã tiến về phía tôi rồi. Tôi đưa tay ra, sẵn sàng nhân lúc đối phương mượn điện thoại di động, chạy ra khỏi ký túc xá. Đột nhiên một cô gái hét lên. Và lần này, âm thanh ở trên lầu. Tôi thuận tiện lấy lại điện thoại, ngồi xuống đất. Nhị cẩu, mình sợ. Lúc này tôi ngồi xổm trên mặt đất nhìn của nhị cẩu. Hành xáo của tôi làm nhị cẩu dường như cũng buông xuống đề phòng, không đề cập đến yêu cầu xem điện thoại nữa. Đừng sợ, có tôi ở đây, cho dù có người xấu đến, tôi cũng sẽ xông lên bảo vệ bạn. Giọng cô ấy rất dịu dàng. Nếu không có tin tức của nhân viên, tôi sẽ không bao giờ nghi ngờ đâu. Bây giờ chỉ cần đợi nhị cẩu hạ cảnh giác, sau đó tôi nhân cơ hội trốn thoát. Nhưng lúc này, tôi thấy cửa sổ ký túc xá không khóa. Nhưng tôi đã khóa nó. Ký túc xá chỉ có hai chúng ta. Chắc là nhị cẩu mở ra khi tôi đang ở cửa. Nếu như tên sát nhân đó chạy vào qua cửa sổ thì sao? Ngay lúc này, có tiếng bước chân dồn dập ở hành lang. Ngay sau đó là một tiếng gõ cửa dồn dập. Là tiếng mở cửa 603 bên cạnh. Có người vào 603. Tôi nghĩ người này chính là Tiểu Hàm. Tôi đi xem. Vậy thì cẩn thận nhé. Tôi giả vờ nhìn vào cửa. Bên ngoài rất yên tĩnh, trống rỗng. Rồi tôi quay đầu lại nhìn nhị cẩu. Không có ai bên ngoài, chúng ta ở đây tạm thời còn an toàn. Tôi đang nói. Có một bóng người ngoài cửa sổ. Bên ngoài tối lắm, không nhìn rõ mặt hắn. Tôi mơ hồ thấy hắn ta cầm một con dao. Nhị cẩu quay lưng về phía cửa sổ, không đợi đến người sau. Tiếp theo, tôi lấy đèn pin ra khỏi túi. Đèn pin đột nhiên phát ra ánh sáng mạnh. Mắt hai người bị nhị cẩu
Nắm lấy khoảng trống này, tôi vội vàng mở cửa ký túc xá chạy trốn. Người chớt rồi, ta liều mạng chạy đến 603. Rồi bắt đầu đập cửa. Nếu 603 không mở cửa, tôi sẽ chớt. Tôi nghe thấy tiếng bước chân dồn dập phía sau. Ngoài ra còn có tiếng đàn ông và nhị cầu chửi bới. Dường như giây tiếp theo họ sẽ ra ngoài. Đó là khi cánh cửa mở ra. Sau khi vào, Tiểu Hàm đóng cửa nhanh nhất có thể. Bây giờ trong ký túc xá thêm tôi và Tiểu Hàm, có 6 cô gái. Không ngờ nhị cầu và Lưu Bị lại là người như vậy. Trước đây nhị cầu đã nói rồi. Khi cô ấy còn học trung học, có một thời gian rất thân thiết với bọn côn đồ. Có lẽ tính cách của cô ấy luôn như vậy. Tôi giống như lại trường trung học của Lưu Bị. Hắn rất nổi tiếng, là một kẻ bắt nạt. Trước khi thi đại học toàn là thi chung, thi hơn 700 điểm đều là đỉnh lưu. Ứng cử viên Thanh Bắc mà mọi người đã mặc định. Nhưng sai lầm nghiêm trọng trong kỳ thi tuyển sinh đại học. Được hơn 400 điểm. Mời đến trường chúng ta. Có thể bị kích thích rồi. Ngay lúc này, cửa ký túc xá bị gõ. Gõ rất nhanh. Mọi người vừa rồi, tâm trạng nhẹ nhõm lập tức lại treo lên. Ngoài cửa lại có tiếng nhị cầu. Sam, mở cửa ra. Bạn trai tôi Lưu Bị muốn đánh tôi. Cuối cùng tôi mới thoát được. Vừa rồi bạn bỏ mặc tôi. Tôi không trách bạn. Mở cửa ra. Nếu không mở cửa, tôi sẽ chốt ở đây. Trái tim tôi trùng xuống. 99% là người xấu. Lưu Bị là bạn trai của nhị cầu. Và trong trường hợp vừa rồi, nếu Lưu Bị muốn đánh nhị cầu không thể trốn thoát. Quan trọng hơn, mọi người đã cứu tôi sẽ không làm hại mọi người. Đột nhiên quả bóng nhỏ trong tay tôi phát ra âm thanh. Cái này là của người đàn ông đập vào tôi khi vừa chạy trốn. Tôi đã nhặt nó lên, câu đàn muốn hại các ngươi. Đừng mở cửa cho cô ta. Quả bóng nhỏ này hóa ra là một bộ đàm nhỏ. Giọng của bộ đàm là của Lưu Bị. Chẳng lẽ Lưu Bị là gián điệp? Tiểu Hàm sắc mặt trang nghiêm, tiếp theo phân tích. Lưu Bị biết của nhị cầu gõ cửa không được. Vì vậy, muốn có được sự tin tưởng của chúng ta, nhị cầu bên ngoài có vẻ mệt mỏi. Một tiếng thở dài không trách bạn sao? Sát nhân là bạn trai của tôi. Tôi nhạy cảm. Các người phải tự bảo vệ mình. Bên ngoài có tiếng bước chân chạy. Nhị cầu chắc là đi rồi. Trong lúc lo lắng, tôi lại nhìn vào cửa kiểm soát. Bởi vì mất điện, hành lang rất tối. Nhưng tôi dường như nhận thấy có một cái bóng mờ in trước cửa ký túc xá. Có người ở cửa ký túc xá. Đột nhiên một con mắt dán vào cửa kiểm soát. Lập tức người ngoài cửa kéo khoảng cách xa. Là nhị cầu vừa mặc váy rời đi. Cầu đàn trên mặt lộ ra nụ cười kỳ quái, trông rất đáng sợ. Tiểu Sam, bạn thật tàn nhẫn. Đóng cửa bỏ tôi lại. Còn có Tiểu Hàm cũng ở trong đó phải không? Thời gian sau, chúng ta chơi từ từ, không ai thoát được. Các người biết tôi có liên quan, cho nên phải là 6 người trong ký túc xá của chúng tôi. Rõ ràng là hoảng sợ hơn lúc nãy. Nhị cầu nói đúng. Chúng tôi biết danh tính của hắn nhất định sẽ không để chúng ta đi. Tiểu Hàm lấy dũng khí xông ra ngoài cửa nói cầu đàn. Quan hệ ký túc xá của chúng ta luôn rất tốt. Bạn rất dịu dàng và chăm sóc chúng tôi. Chúng tôi cũng thực sự coi bạn như một người chị. Sao bạn lại nhắm vào chúng tôi? Tại sao lại tham gia vào việc này? Phải, nhị cầu, bạn có lý do gì không? Chúng ta là chị em. Chúng tôi có thể giúp bạn. Chị gái. Ngoài cửa đột nhiên có tiếng cười. Nhị cầu đang cười lớn. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy một nhị cầu như thế này. Nhị cầu đập mạnh vào cửa ký túc xá. Biết không phá được, chỉ là lỗ thông hơi thôi. Tôi làm vậy đương nhiên là thấy vui. Thường chơi trò chị em tốt với các bạn. Chán thật. Giờ tôi không cần phải giả vờ nữa. Nhìn thấy người khác sợ hãi, nhìn thấy người khác tuyệt vọng, rất thú vị. Giữ lâu như vậy cuối cùng cũng có thể thả ra. Không ai trong số các bạn sẽ rời đi tối nay. Lễ hội. Nhị cầu của thực là một loại xấu bẩm sinh. Nhìn hắn cười quỷ quyệt, tôi không biết phải làm gì. Đột nhiên tôi nghĩ đến bộ đàm trong tay. Lưu Bị bảo chúng tôi đừng mở cửa, có nghĩa là anh ta không phải là một nhóm. Sau đó tôi nói chuyện với bộ đàm. Lưu Bị, anh có ở đó không? Bạn có thể giúp chúng tôi báo cảnh sát không? Nhưng bên kia bộ đàm vẫn không phát ra âm thanh. Chúng tôi lại rơi vào tuyệt vọng. Vô thức, tôi nghĩ tôi nghe thấy tiếng còi báo động. Lạ thật, ai báo cảnh sát? Nhị cầu ngoài cửa dường như cũng hoảng loạn. Khi chuẩn bị chạy trốn, một người đàn ông bước tới và chặn đường cô ta. Người đó là Lưu Bị. Lưu Bị bắt của nhị cầu.
không cho hắn chạy trốn. Lưu Bị, anh làm gì vậy? Ngươi muốn phản bội ta sao? Ngươi sinh ra đã xấu. Ở trường trung học là bắt nạt em gái tôi. Bạn dựa vào mối quan hệ gia đình của bạn để tránh bị trừng phạt. Và em gái tôi bị bạn mỗi ngày bắt nạt đã bị trầm cảm rồi. Tôi học chuyên thi điểm thấp để vào cùng trường với bạn. Trường này không còn hậu trường của bạn nữa. Đồng bọn của bạn có thể đã bị bắt rồi. Nhanh tay bắt đi. Ngay sau đó, cảnh sát đã mang của Nhị Cầu đi. Đêm kinh hoàng cuối cùng cũng kết thúc.